Xin chào các bạn. Nhắc đến Campuchia, hầu hết mọi người thường nghĩ ngay đến ngôi đền Angkor huyền bí với kiến trúc độc đáo và dấu ấn lịch sử lâu đời. Nhưng ít ai biết rằng đất nước này còn sở hữu đường bờ biển dài 443 km với vô số hòn đảo hoang sơ, tĩnh lặng nhưng đầy sức hút, nơi du khách có thể tìm thấy vẻ đẹp thiên nhiên nguyên sơ và bầu không khí trong lành. Trong số đó, Koh Tha Mây nổi bật như một mảnh ghép bình yên bị thời gian bỏ quên. Đây không chỉ là nơi để đắm mình trong nắng vàng, biển xanh và những bãi cát mịn trải dài, mà còn là điểm đến hiếm hoi cho những ai muốn chạm vào vẻ đẹp tự nhiên chưa bị tác động bởi du lịch đại trà. Điều đặc biệt là Koh Tha Mây từng thuộc về Việt Nam qua nhiều thế kỷ với tên gọi Hòn Năng Trong, thế nhưng theo dòng chảy lịch sử và những biến cố của thời đại, giờ đây nó lại nằm dưới quyền kiểm soát của Campuchia. Vậy Koh Tha Mây ngày nay là một hòn đảo như thế nào? Hãy cùng chúng mình tìm hiểu qua video ngày hôm nay nha! Tổng quan địa lý. Thuộc tỉnh Sihanoukville, có vị trí cách đất liền Campuchia chỉ 280 m và cách đặc khu Phú Quốc của nước ta khoảng 10 km. Nó có diện tích khoảng 40 km vuông, kéo dài gần 8,8 km và rộng từ 5,1 cho đến 7,5 km, với đường bờ biển dài khoảng 28,5 km. Hòn đảo có hình ngũ giác gần như đều, với 4 cạnh khá cân đối và một cạnh phía nam ngắn hơn, gồ ghề hơn, tạo nên nét đặc trưng riêng. Bờ biển phía trong chủ yếu là các đầm lầy ngập mặn rộng lớn, trong khi bờ biển hướng ra vịnh Thái Lan có những bãi cát rải rác vỏ sò, cát hơi thô. Trung tâm đảo là điểm cao nhất với các đỉnh đồi trên 100 m, thoát nước theo mọi hướng, tạo cho nơi đây có hình dáng thoai thoải như một ngọn núi nhỏ. Đồng thời thì độ cao vừa phải này cũng giúp cho hòn đảo duy trì nguồn nước một số con sông nhỏ, lạch và cửa sông, tạo nên hệ sinh thái phong phú và đa dạng. Nhờ giữ được trạng thái nguyên sơ, thảm thực vật trên đảo rậm rạp, tươi tốt và gần như nguyên thủy, kết hợp với vị trí xa xôi và dân cư thưa thớt, hòn đảo này được nhiều du khách đánh giá là một trong những hòn đảo sinh thái nổi bật nhất của đất nước Chùa Tháp. Theo thống kê gần nhất, Koh Tha Mây chỉ có ít hơn 200 cư dân sinh sống với mật độ khoảng 5 người trên 1 km vuông. Các khu định cư rất thưa thớt, tập trung tại làng Tali nằm ở bờ biển phía đông nam, trong khi làng Trong Tha Mây là khu định cư lớn nhất, tọa lạc ở phía đông bắc. Ở phía tây có một khu định cư nông nghiệp nhỏ cùng với một khu nghỉ dưỡng, nơi người dân canh tác quy mô hộ gia đình, còn du khách có thể lưu trú, tận hưởng không gian và khám phá đời sống địa phương. Trước đây thì nơi này rất hoang vắng và không có mấy ai chú ý đến, nhưng vào năm 2016, các công ty từ Trung Quốc đã đầu tư vào đây để phát triển một khu phức hợp nghỉ dưỡng giải trí, bao gồm bất động sản, khách sạn, sân golf, công viên chủ đề và các khu vui chơi, mua sắm, ăn uống. Đến năm 2018, hơn 2.000 hecta đất trên đảo đã được quy hoạch để phát triển du lịch, chủ yếu là thu hút du khách Trung Quốc. Với hệ thống giao thông, không có đường đất hay là đường nhựa cho xe cơ giới thông thường, các phương tiện di chuyển chính trên đảo chủ yếu là tàu thuyền tại các bến địa phương. Dù điểm gần đất liền nhất ở phía tây bắc, nhưng việc tiếp cận hòn đảo lại là một cầu cảng ở phía đông nam. Để đến Koh Tha Mây, cần đến thành phố Sihanoukville, từ đó thì bạn có thể sắp xếp phương tiện di chuyển đến đảo, có thể thuê tàu cao tốc và tàu địa phương với hành trình thường mất khoảng từ 30 phút cho đến 1 giờ, tùy thuộc vào điều kiện thời tiết và sóng biển. Một trong những đảo mỏ vàng của Campuchia. Koh Tha Mây nằm trong vùng bảo tồn của vườn quốc gia Rim cùng với Ko Se tạo thành khoảng 1/3 diện tích phía đông của công viên. Nhờ đó mà hòn đảo tránh được các hoạt động khai thác ồ ạt, môi trường tự nhiên vẫn được bảo tồn tốt, ít bị tác động bởi bê tông hóa và du lịch đại chúng. Thảm thực vật trên đảo rất đa dạng, trải dài từ rừng nhiệt đới rậm rạp bên trong đến những dải rừng ngập mặn ven bờ. Bên dưới tán rừng là lớp dây leo, dương xỉ, cây bụi đan xen, điểm xuyết những giỏ lan rừng bám trên thân cây cao, nở hoa rực rỡ theo mùa. Hệ thực vật này không chỉ tạo bóng mát và giữ đất mà còn là nơi trú ẩn và kiếm ăn của nhiều loài động vật hoang dã, góp phần giữ cho vi khí hậu trên đảo luôn mát mẻ, dễ chịu hơn khi so với các vùng đất trống gần bờ. Vì lẽ đó, khi bước chân vào rừng, có thể bắt gặp tiếng khỉ chuyển cành, dấu chân hươu hay là lợn rừng trên nền đất đầm, hoặc là bóng dáng cầy hương ẩn hiện trong các bụi cây, trong khi những loài bò sát như là thằn lằn, kỳ nhông thường nằm phơi mình trên những phiến đá nóng hay là ẩn nấp giữa rễ cây, góp phần tạo nên một bức tranh sinh động về đời sống hoang dã. Đặc biệt hòn đảo còn là nơi sinh sống của mèo cá, một loài mèo hoang hiếm gặp, thường xuyên xuất hiện ở các đầm lầy, suối nhỏ và rừng ngập mặn. Chúng bơi giỏi và biết bắt các loài động vật nhỏ dưới nước. Bên cạnh đó thì nơi đây cũng được xem là một trong những điểm quan sát chim nổi bật của vườn quốc gia Rim.
Trên đảo có hơn 350 loài chim làm tổ và kiếm ăn, vì vậy những người yêu chim có thể bắt gặp những loài vật đang bị đe dọa, chẳng hạn như diều lửa với bộ lông nâu đỏ lượn vòng trên cao, đại bàng bay dọc theo đường bờ biển săn mồi hay là chim bồi cá với bộ lông sặc sỡ đậu bên mép nước chờ mồi. Đồng thời nhiều loài chim nước và chim rừng thay nhau xuất hiện theo thời điểm trong ngày, khiến mỗi chuyến đi quanh đảo đều có thể trở thành một hành trình săn ảnh thú vị. Không chỉ trên bờ, thế giới dưới mặt nước cũng cực kỳ sống động. Vùng biển trong xanh là nơi có các dạng san hô phát triển với đủ loại san hô cứng, san hô mềm và các loài sinh vật biển nhỏ sống cộng sinh. Nhờ sự liên kết giữa hệ sinh thái, rừng ngập mặn và biển đã tạo nên một vòng đời khép kín, giúp Koh Tao Mây trở thành một mắt xích quan trọng trong hệ sinh thái ven bờ của khu vực. Trong khi có xe trải rộng trên diện tích khoảng 7,5 km2 với đường bờ biển dài 15 km bao quanh rừng ngập mặn nguyên sơ và một eo biển rộng 4,3 km ngăn cách với đảo Phú Quốc. Hòn đảo này hoang sơ hơn cả Koh Tao Mây do không có dân cư sinh sống vì thiếu vắng nguồn nước ngọt. Nhờ đó nơi đây mang lại cảm giác tĩnh lặng tuyệt đối và gần gũi với thiên nhiên. Với thủy chiều thấp và sóng biển hiền hòa khiến cho việc bơi lội, tắm nắng và lặn với ống thở trở nên an toàn và thú vị hơn so với nhiều đảo khác. Các hoạt động tại Koh Tao Mây. Trải nghiệm đầu tiên khi đặt chân lên đảo đã để lại ấn tượng khó quên. Ngay tại bến tàu, du khách đã có thể thấy bãi cát vàng nhạt kéo dài, lấp lánh dưới nắng với vô số vỏ sò, vỏ ốc óng ánh bị sóng đánh dạt trên bờ. Nước biển trong đến mức có thể nhìn thấy rõ đáy cát và những đàn cá nhỏ bơi gần bờ. Lùi sâu hơn vào trong là lối mòn dẫn vào rừng, nơi không khí lạnh trong lành, tiếng sóng biển hòa cùng với tiếng lá cây và tiếng chim gọi bầy. Tuy nhiên thì Koh Tao Mây không phải là nơi dành cho những ai thích tiệc tùng, bởi vì nó không có nhà hàng san sát, không có quán bar và cũng không có vũ trường. Nơi đây chỉ có rừng, biển và tiếng gió. Dẫu vậy thì điều này cũng mang đến cho du khách vô số những điều thú vị rất riêng trong suốt thời gian lưu trú, từ khám phá thiên nhiên hoang sơ cho đến thưởng thức các hoạt động giải trí trên biển và tìm hiểu văn hóa địa phương. Du khách có thể đi bộ đường dài hoặc là dạo bộ qua những khu rừng xanh tươi, hòa mình vào thiên nhiên và chiêm ngưỡng hệ động thực vật đa dạng, đồng thời tận hưởng sự thanh bình và yên tĩnh của hòn đảo. Những bãi cát nguyên sơ tại đây là nơi lý tưởng để thư giãn, tắm nắng cũng như tận hưởng không gian biển vắng vẻ, tránh xa sự ồn ào của đô thị. Đối với những ai yêu thích khám phá dưới nước thì lặn biển và lặn ống thở quanh hòn đảo sẽ mang đến cơ hội ngắm nhìn các dạng san hô đầy màu sắc, cá nhiệt đới và nhiều sinh vật biển khác trong làn nước trong vắt. Trong khi những chuyến du thuyền ngắm hoàng hôn quanh đảo đem lại cơ hội tận hưởng khoảnh khắc thư giãn trên biển, lắng nghe tiếng sóng vỗ, chiêm ngưỡng bầu trời chuyển sắc từ vàng cam sang tím sẫm. Còn trải nghiệm cắm trại trên bãi biển hoặc là tại các khu vực được chỉ định sẽ giúp cho du khách hòa mình vào không gian của rừng, của biển với bầu trời đêm rực rỡ. Bên cạnh đó thì tham quan các làng quê gần đảo cũng mang lại cơ hội tìm hiểu văn hóa và lối sống của cộng đồng người Campuchia, từ tham quan những ngôi nhà truyền thống, quan sát nhịp sống hàng ngày cho đến khám phá các phong tục, tập quán, lễ nghi, qua đó cảm nhận rõ hơn bản sắc văn hóa đặc trưng nơi đây. Thời điểm lý tưởng để ghé thăm đảo là vào mùa khô, từ tháng 11 cho đến tháng 5, khi mà thời tiết thuận lợi cho việc tắm nắng, bơi lội và thưởng ngoạn phong cảnh ven biển. Trong đó thì từ tháng 11 cho đến tháng 2 là mùa du lịch cao điểm với nhiệt độ dễ chịu và lượng mưa tối thiểu. Còn từ tháng 3 đến tháng 5 thì thời tiết nóng hơn, lý tưởng cho những ai yêu thích ánh nắng rực rỡ và những hoạt động dưới nước. Tuy nhiên thì tháng 4 và tháng 5 có thể khá nóng, còn đầu tháng 11 đôi khi vẫn có mưa rào nhanh, vì thời điểm tốt nhất để đến đây tùy thuộc vào sở thích về nhiệt độ và mức độ đông đúc của du khách. Về cơ sở lưu trú, ngoài một vài khách sạn do các công ty Trung Quốc xây dựng gần đây, địa điểm nổi bật nhất là một khu nghỉ dưỡng với 8 bungalow gỗ một tầng, thân thiện với môi trường, ẩn mình tinh tế dưới tán cây, nằm ngay bên bờ cát. Mỗi căn nhà đều sử dụng các tấm pin mặt trời lớn để cung cấp đủ điện cho sinh hoạt hàng ngày, tạo nên điểm khác biệt so với nhiều địa điểm du lịch biển khác. Đi từ hiên nhà ra biển chỉ khoảng 9 bước khi thủy triều lên và chừng 15 bước khi nước rút, đủ để bạn có cảm giác đang sống ngay trên mép sóng. Bên trong các bungalow, mọi thứ đều đơn giản nhưng tinh tế và tiện nghi. Không gian rộng rãi với kệ tre được bố trí hợp lý, đủ chỗ cho cả đống hành lý của những chuyến đi dài ngày. Phòng tắm được thiết kế khéo léo, phân tách khu vực vòi sen với bồn cầu và chậu rửa, giúp sử dụng thuận tiện và sạch sẽ. Giường lớn, nệm êm, phía trên là màn chống muỗi treo gọn gàng và đẹp mắt. Trước hiên là ban công nhỏ đủ chỗ cho 2 ghế mây, một bàn thấp và 2 chiếc võng đung đưa, là nơi lý tưởng để ngả lưng đọc sách, lắng nghe tiếng sóng, ngắm biển hay đơn giản là nằm im nhìn trời chuyển màu lúc chiều xuống.
khu nghỉ dưỡng không có TV, không có Wi-Fi, điện chỉ đủ để sạc điện thoại hay máy nghe nhạc. Sóng di động cũng chỉ bắt được từ một nhà mạng duy nhất là Medphone, thuộc sở hữu của tập đoàn Viettel của Việt Nam. Tất cả đã khiến nơi đây trở thành vùng trắng công nghệ đúng nghĩa, buộc du khách phải tạm rời xa mạng xã hội để có thể thực sự sống chậm. Bên cạnh đó thì bãi biển trước khu nghỉ dưỡng cũng tương đối dài, với cát trắng mịn gần như không có bất kỳ cấu trúc nhân tạo nào, ngoài vài lối đi nhỏ và những bungalow gỗ thấp thoáng sau hàng cây. Ở đây cũng không hề có ghế tắm nắng, không có ô che sắc màu, tất cả được giữ nguyên một vẻ hoang sơ của biển. Ban ngày thì nơi đây lý tưởng để bơi lội, thư giãn dưới ánh nắng miền nhiệt đới, hoặc đơn giản là đi dạo nhặt những vỏ sò óng ánh nằm rải rác trên bờ cát. Dù vào mùa mưa thì tầm nhìn dưới nước có thể giảm, nhưng vào mùa khô là nước trong xanh và san hô sẽ hiện rõ hơn. Ngoài ra thì du khách có thể chèo thuyền kayak đôi dọc theo bờ biển, lên vào các vịnh nhỏ hoặc là sang thăm những bãi biển hoang vắng xung quanh, nơi đôi khi có thể bắt gặp cá heo bơi lội ngoài khơi từ khoảng tháng 12 cho đến tháng 4. Lịch sử tranh chấp. Ngay từ hàng thế kỷ trước, hai cái tên ngày nay thường được nhắc đến là Koh Ther Mây và Koh Se của Campuchia, thực chất chính là hòn năng trong và hòn năng ngoài trong không gian biển Hà Tiên xưa của Việt Nam. Trở lại quá khứ, dưới thời nhà Nguyễn, hai đảo này không phải là vùng vô chủ mà đã được tổ chức quản lý hành chính rõ ràng. Bởi lẽ khu vực phía tây nam Campuchia giáp với vịnh Thái Lan ngày nay, xưa kia là lãnh thổ của Việt Nam với tên gọi Trấn Hà Tiên. Vào năm 1836, hai hòn đảo tồn tại dưới danh nghĩa là thôn Tiên Phước, có trưởng thôn là người Việt mà sử sách còn ghi lại là Trần Văn Tự. Đây là một bộ phận của Tổng Hà Nhuận, tức là tỉnh kép của Campuchia ngày nay, thuộc huyện Hà Châu, tỉnh Hà Tiên. Điều đó cho thấy nhà nước phong kiến Việt Nam đã thực thi chủ quyền một cách thực tế và liên tục, có cư dân Việt sinh sống, có đơn vị hành chính, có bộ máy quản lý, chứ không phải là chỉ ghi cho có trên giấy. Khi Pháp đến Đông Dương, họ lần lượt đặt ách bảo hộ ở Campuchia vào năm 1863 và Nam Kỳ vào năm 1867, rồi tái sắp xếp không gian hành chính theo cách của mình. Tuy nhiên thì điều quan trọng là người Pháp không hề giao các đảo này cho Campuchia mà gộp toàn bộ các đảo ngoài khơi Hà Tiên, bao gồm Thổ Chu, Phú Quốc, quần đảo Hải Tặc, hòn Năng Trong, hòn Năng Ngoài cùng với một số hòn đảo nhỏ khác vào lãnh thổ Nam Kỳ. Ngày 25 tháng 5 năm 1874, Thống đốc Nam Kỳ còn ra quyết định thành lập quận biển trực thuộc chính quyền Nam Kỳ để quản lý toàn bộ các đảo biển Hà Tiên. Sau đó vào năm 1875, quận biển lại được sáp nhập vào quận Hà Tiên và trở thành hạt tham biện Phú Quốc. Nhìn chung thì không gian biển đảo này vẫn được quản lý như một phần của Nam Kỳ, tức là phía Việt Nam, trong khi Campuchia không hề có yêu sách nào đối với các đảo dù chúng nằm gần lãnh thổ của họ hơn. Vấn đề chỉ thực sự nảy sinh khi các đảo bắt đầu có giá trị kinh tế, nhất là vào khoảng những năm 1930. Lúc này thì việc thu thuế, khai thác khoáng sản cùng với lợi ích từ ngư trường quanh các đảo đã khiến cho câu chuyện tiền bạc và quyền lợi trở nên nhạy cảm, do người Campuchia thường xuyên vào các đảo có thuộc chủ quyền Việt Nam để lấy nước ngọt cũng như là tránh bão. Bên cạnh đó thì việc thuế Nam Kỳ có phần thấp hơn thuế Campuchia, khiến cho họ dần không chịu nộp thuế cho Campuchia nữa mà muốn nộp cho Nam Kỳ. Điều ấy làm cho khâm sứ Pháp ở Campuchia bức xúc, bắt đầu đòi hỏi phần từ các đảo này, vin vào lý do là ngư dân Campuchia hoạt động nhiều trong khu vực. Theo đó thì ông đã trình bày một đường ranh giới dự kiến chạy gần như song song với vĩ tuyến 10 độ 30 phút phía bắc của đảo Phú Quốc, đồng nghĩa với việc nhường cho Campuchia một số đảo gần bờ biển của nước này, bao gồm các đảo Phú Dự, đảo Tiên Mới và đảo Dừa, tức là Koh Ther Mây, Koh Se và Koh Ta Kiev ngày nay, nhưng Thống đốc Nam Kỳ đã không đồng ý với đề nghị trên. Từ đây đã nổ ra các cuộc tranh cãi nội bộ trong hệ thống thuộc địa Pháp, ban đầu ở cấp địa phương với việc phải đưa ra một đường ranh giới gần như song song với bờ biển, chỉ cách đất liền khoảng 5 km. Bên trong đường phân định, các vùng đánh cá sẽ được quản lý theo quy định của Campuchia, trong khi bên ngoài các khu vực này thì vẫn phải chịu các loại thuế do chính quyền Nam Kỳ áp dụng. Nếu đề xuất đó được thông qua thì các đảo Phú Dự, Tiên Mới và Dừa sẽ thuộc lãnh hải Campuchia, và điều này sẽ gây thiệt hại cho chính quyền Pháp tại Nam Kỳ, nên cuối cùng đã không có thỏa thuận nào được ký kết. Vì vậy nên sự việc đã leo lên cấp toàn quyền Đông Dương, với vị toàn quyền lúc đó là Jules Brevier đã vạch ra một đường phân chia trên biển để tạm giải quyết tranh chấp nội bộ. Cụ thể thì đường này xuất phát từ biên giới trên đất liền giữa Campuchia và Nam Kỳ chạy dài ra biển, vòng quanh phía bắc của đảo Phú Quốc, cách điểm gần nhất của bờ bắc đảo khoảng 3 km và được coi là biên giới giữa hai bên. Theo đó thì các đảo nằm về phía bắc được xác định thuộc Campuchia, trong khi các đảo phía nam vẫn thuộc quyền quản lý của Nam Kỳ. Mặc dù Hội đồng Bảo hộ Campuchia đã đồng ý,
nhưng Hội đồng thuộc địa Nam Kỳ đã không đồng ý với sự phân chia do dự thảo này không hợp lý về cả lịch sử, chính trị và dân tộc, bởi vì các đảo từ lâu đã nằm trong quyền quản lý hợp pháp của Nam Kỳ. Tới ngày 31 tháng 1 năm 1939, Brevier đã gửi thư cho Thống đốc Nam Kỳ cùng với Khâm sứ Campuchia vạch một đường hợp với kinh tuyến phía Bắc tạo thành một góc 140 độ, không còn song song hoàn toàn với bờ biển như phương án trước, nhằm đưa ra một giải pháp thỏa hiệp hình học mà Brevier hy vọng có thể giảm bớt tranh cãi, từ biên giới trên đất liền kéo thẳng ra biển, vòng qua phía Bắc Phú Quốc, vẫn cách bờ khoảng 3 km. Công hàm không nói rõ kết thúc ở đâu, chỉ quy định rằng các đảo phía Bắc của đường giao cho Campuchia quản lý hành chính và trị an, còn các đảo phía Nam, bao gồm cả Phú Quốc, tiếp tục do Nam Kỳ quản lý. Chính vì cách chia đem đảo bù lợi ích như vậy nên các đảo Phú Dự, Tiên, Dừa, Chóc, nay chính là Ko Thơ Mây, Ko Se, Kota Kiev, Polowai đã bị tách ra và giao cho Campuchia, dù trước đó vẫn nằm trong không gian biển đảo Hà Tiên Nam Kỳ trong phần lớn lịch sử. Tuy nhiên thì việc phân định chưa kịp hoàn tất thì chiến tranh thế giới thứ hai đã nổ ra vào năm 1939. Sau khi Pháp rút dần và cục diện Đông Dương thay đổi mạnh sau năm 1954 thì Việt Nam rơi vào tình trạng chia cắt, chiến tranh lan rộng, nguồn lực bị phân tán. Trong thời kỳ đó, dù về mặt lịch sử và pháp lý, hòn năng trong, hòn năng ngoài, tức là Ko Thơ Mây và Ko Se vẫn thuộc không gian Hà Tiên, Nam Kỳ, nhưng khả năng bảo vệ và kiểm soát thực địa của phía Việt Nam Cộng Hòa đã bị suy giảm, đặc biệt là tại các đảo xa bờ. Trong bối cảnh ấy, năm 1956, Campuchia đã đưa quân tới chiếm đóng hòn năng trong và hòn năng ngoài, thiết lập sự kiểm soát trên thực tế đối với hai hòn đảo này. Từ đây thì Ko Thơ Mây và Ko Se, vốn là hòn năng trong, hòn năng ngoài trong tài liệu Việt Nam và Pháp, đã chuyển sang nằm dưới sự quản lý của Phnom Penh. Vai trò địa chính trị vùng biển Vịnh Thái Lan. Nằm ngay lối đi hẹp giữa các đảo và đất liền, gần tuyến hàng hải quan trọng của Vịnh Thái Lan, có thể nói Ko Thơ Mây là một trong những mắt xích trong vận tải và an ninh hàng hải của Campuchia. Bởi lẽ nếu hàng hóa từ kênh đảo Phú Nam và cảng Kampot theo thông lệ sẽ đi hướng đông của đảo Phú Quốc để dần hòa chung vào luồng hàng hải quốc tế. Tuy nhiên thì nếu họ e ngại sự hiện diện và kiểm soát của Hải quân Việt Nam quanh đảo Phú Quốc thuộc lãnh hải và vùng đặc quyền kinh tế của nước ta, thì các tàu Campuchia sẽ buộc phải chịu sự giám sát chặt chẽ. Và nếu Campuchia không sử dụng lối đi này, hàng hóa từ kênh đảo Phú Nam và cảng Kampot sẽ phải đi vòng qua tuyến đường giữa Ko Thơ Mây và Ko Se hơn 1,4 km, hoặc là đi vào lối nhỏ hơn chỉ rộng khoảng 280 m giữa Ko Thơ Mây và đất liền để tiếp cận với tuyến hàng hải quốc tế. Hiện tại thì Việt Nam đang triển khai các công trình trọng điểm là đường dẫn ra cảng tổng hợp Hà Tiên và cầu vượt biển Hòn Khoai nhằm góp phần thúc đẩy giao thương, khai thác tiềm năng kinh tế và nâng cao năng lực kết nối của cả khu vực Tây Nam Bộ. Trong đó, dự án đường dẫn ra cảng tổng hợp Hà Tiên với tổng chiều dài khoảng 4,89 km được triển khai hoàn toàn trên phần lãnh thổ và vùng biển thuộc chủ quyền của Việt Nam, cách vùng nước lịch sử gần nhất khoảng 3,7 km. Đây là dự án quan trọng nhằm kết nối đất liền với cảng tổng hợp, nằm giữa thành phố Hà Tiên cũ và xã đảo Tiên Hải cũ. Khi hoàn thành thì nó không chỉ tiếp nhận các tàu cao tốc và phà mà còn có khả năng phục vụ tàu hàng dưới 5.000 tấn. Mở rộng tầm nhìn thì khu vực cảng Hà Tiên còn có thể trở thành điểm trung chuyển quan trọng khi tiếp tục từ đây kéo dài cung đường khoảng 8 km để kết nối với xã đảo Tiên Hải cũ, rồi từ đó có thể tiếp tục hình thành cây cầu vượt biển đến đặc khu Phú Quốc với khoảng cách chỉ là 29 km tại cảng Đá Trồng. Với quãng đường này, việc xây dựng các công trình kết nối trên biển có khả năng thực hiện được, bởi lẽ từ năm 2006, dự án cầu Thị Nại dài gần 2,5 km đã được xây dựng. Sau đó thì cầu Tân Vũ Lạch Huyện dài gấp 6 lần với chiều dài 15 km được khánh thành vào năm 2017, nên trong tương lai thì một cây cầu dài hơn chỉ khoảng 2 lần không phải là điều không thể. Không chỉ vậy, hệ thống cảng tổng hợp lưỡng dụng Hòn Khoai, cầu vượt biển Hòn Khoai, cao tốc Cà Mau, Đất Mũi đều đang trong quá trình xây dựng. Với cảng tổng hợp lưỡng dụng Hòn Khoai có một bến tàu dài hơn 1 km, công suất 20 triệu tấn hàng năm, tiếp nhận được tàu trọng tải lên tới 250.000 tấn, được kết nối bởi cầu vượt biển Hòn Khoai dài thứ 3 Đông Nam Á, có chiều dài 18 km, rồi tiếp tục là cao tốc Cà Mau Đất Mũi. Khi hoàn thiện thì hệ thống này sẽ kết nối trực tiếp với đường cao tốc Bắc Nam, giúp rút ngắn hành trình vận tải từ các kho hàng ở đồng bằng sông Cửu Long ra tàu mẹ, thay vì phải trung chuyển qua thành phố Hồ Chí Minh hoặc là các cảng nước sâu khác, thậm chí là vòng qua Singapore hay là Kuala Lumpur như trước đây. Với Hòn Khoai thì hàng hóa có thể được đưa thẳng từ kho lên cao tốc, cầu vượt biển ra cảng nước sâu ngay tại hòn đảo này, nơi tàu mẹ 250.000 tấn chờ, chỉ cách tuyến hàng hải quốc tế khoảng 70 hải lý, tức là gần 130 km.
Điều này có nghĩa là chỉ sau vài giờ, tàu Việt Nam đã hòa vào dòng thương mại toàn cầu, qua đó khiến cho kênh đảo Phú Nam trở nên kém hiệu quả, vì trước đây thì kênh chỉ tiếp nhận tàu vừa và nhỏ, buộc hàng hóa phải trung chuyển sang tàu lớn mới ra được biển khơi, trong khi Hòn Khoai giải quyết trực tiếp tất cả trong một bước. Ngoài ra thì hạ tầng tại Hòn Khoai còn phù hợp với xu thế dịch chuyển chuỗi cung ứng toàn cầu sau đại dịch và căng thẳng thương mại Mỹ-Trung, khi mà các tập đoàn quốc tế ưu tiên những quốc gia có khả năng giảm chi phí và thời gian vận tải. Cảng nước sâu với sự kết nối đường bộ, đường biển trực tiếp, Hòn Khoai không chỉ giúp Việt Nam giữ chân dòng vốn mà còn nâng vị thế đất nước trở thành mắt xích quan trọng trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Có thể thấy, Việt Nam đang chủ động bảo vệ lợi ích quốc gia và nền kinh tế thông qua những biện pháp thực tế, hoàn toàn trên lãnh thổ chủ quyền của mình, đồng thời thì giúp cho việc quản lý và hạn chế các tác động tiềm ẩn từ kênh đảo Phú Nam đối với khu vực Tây Nam Bộ, củng cố sự bảo vệ trên vùng biển Tây Nam và tạo thêm sức mạnh hỗ trợ cho cảng Cam Ranh ở Nam Trung Bộ, nâng cao hiệu quả chiến lược và an ninh hàng hải toàn quốc. Quay trở lại với Koh Tơ Mây thì nhìn chung trong tương lai, hòn đảo này có khả năng giữ vị trí chiến lược trong hệ thống hàng hải của Campuchia, bởi vì bất kỳ thay đổi nào đối với tuyến đường biển quanh Phú Quốc sẽ tác động đến hoạt động của nơi đây nếu như Campuchia thay đổi luồng vận hành hàng hải của mình. Và trên đây là bức tranh toàn cảnh Koh Tơ Mây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.